Xin chào các bạn. Để tạo được một cái gọi là cái khu vực biến đổi màu sắc trên Google Earth thì cũng hết sức là đơn giản. Thì hôm nay ở bài video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cấp độ rất là đơn giản thôi. Nó chỉ là một cái lớp phủ trong Google Earth thôi. Ở đây mình thêm lớp phủ, mình chọn đến cái ảnh PNG mà mình đã lưu, như thế thôi. Mình chọn đến những cái bức ảnh PNG mà mình đã lưu đó thì nó sẽ tạo ra như thế này. Nhưng để làm sao để làm được một cái bức ảnh PNG ấy thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn. Đầu tiên các bạn phải sử dụng Photoshop. Ok, mình tắt mẹ đi không nó lại báo bản quyền. Đây, các bạn chụp ảnh trên Google Earth lại giúp mình một cái ảnh nó như thế này, đúng không? Cái ảnh đơn sơ như này thôi. Sau đó các bạn dùng cái lệnh lệnh L, các bạn dùng chức năng Lasso Tool cho mình, được chưa? Sau đó các bạn vẽ lên một vùng cho mình trên Google Earth, trên bức ảnh này. Đó, bạn vẽ lên một vùng như này cho mình. Hết sức là đơn giản thôi. Đây, các bạn vẽ lên một vùng như này cho mình. Đây. Đó, sau khi các bạn nhấp ra như này, các bạn ở đây các bạn ấn một cái layer mới. Sau đó các bạn ấn lệnh Alt Delete giúp mình, được chưa? Đó, các bạn nhớ giúp mình nhé. Các bạn sau khi các bạn gọi là Lasso Tool này cho mình xong được một đoạn này, các bạn nhấp vào cái dấu cộng này để tạo ra một cái layer mới. Trên layer mới đấy các bạn ấn lệnh Alt Delete giúp mình, được chưa? Sau đó các bạn ấn phím Ctrl và ấn vào phím vào cái layer này, vào cái layer mình vừa copy ra này, nó hiện lên như thế này. Sau đó các bạn chọn vào cái background, được chưa? Các bạn ấn Ctrl G cho mình. Đó, thì lập tức là ở đây mình xóa đi, xóa hai cái layer nãy mình thực tập đi. Thì lập tức là khi đấy màn hình nó sẽ hiện lên như thế này. Và ở trong cái chế độ ở cái layer này các bạn chọn normal giúp mình nhé, được chưa? Còn cái layer số 3 này các bạn chọn vào cái đây, cái saturation này giúp mình. Sau đó các bạn tắt cái background đi, được chưa? Các bạn nhớ giúp mình nhé. Đầu tiên nhấp background tạo ra một layer mới, sau đó ấn lệnh Alt Delete để tạo ra một cái xoay như này. Sau đó các bạn giữ phím Ctrl và nhấp vào phím vào cái layer 3 này. Sau đó bỏ ra, nhấp vào cái layer này, sau layer gốc này các bạn ấn Ctrl Z thì nó sẽ được một cái bức ảnh như thế này. Sau khi chúng ta được đây ở cái chế độ này thì mình chọn ở cái chế độ normal, được chưa? Còn trong cái layer 3 ấy, thì mình chọn chế độ saturation đây. Thì lập tức lúc này là mình sẽ lưu nó ở cái định dạng Save as Copy. Mình sẽ lưu nó ở chế độ PNG. Đó, ở đây ví dụ mình tạo ảnh số 2 đi, mình lưu nó ở chế độ PNG. Ok. Và lúc này vào Google Earth, ở đây mình xóa cái bức ảnh ấy đi. Ở đây mình xóa cái này đi. Các bạn vào Google Earth, các bạn ấn Add vào đây, thêm lớp phủ đây. Các bạn thêm một cái ô này vào. Và các bạn phải nhớ giúp mình là trước khi chúng ta chụp màn hình ấy thì chúng ta phải ấn tạo một cái điểm. Cái điểm này ví dụ như cái điểm P1 này của mình hạn, mình ấn nó vào đấy thì nó mới đúng được tỷ lệ. Sau đó mình chụp màn hình ở cái chế độ HD thôi, 1920 1080 để lên trên Photoshop mình để nguyên cái định dạng nó như vậy. Được chưa? Các bạn nhớ giúp mình là cái định dạng nó như vậy. Sau đó các bạn kéo vào đây cho mình. Đó, kéo nó vào đây. Ví dụ như mình tìm ở hai cái điểm mà sau đó di chuyển nó ra. Đây. Đó, ở đây mình tạo thành hai cái điểm nó như này. Vẫn còn to, mình cứ mu làm sao cho nó đúng tỷ lệ vào đây là được, tương đối vào đây là được rồi. Vào đây. Ok.
khi mình bấm ra thì nó đây, đại loại là nó sẽ tầm như thế này đó. Ok, thì lúc này các bạn đây, các bạn có thể thấy là núi non cũng đã bị thay đổi màu sắc, cảnh này cũng khá là hay. Thường thì cái cách này các bạn thường làm để mà chúng ta gây cái gọi là gây cái điểm chú ý ở trong cái khu vực mà chúng ta muốn biểu diễn, để tạo ra những cái effect mình trông nó đẹp hơn, thì chúng ta hay dùng những cách này đó. Ở đây mọi người có thể thấy là Google Earth nó sẽ bám sát vào trong đây cho mình. Ở đây giờ bắt đầu mình bật mạng lên thì các bạn mới xem được. Đây, ok, khi mà ra bật mạng lên bắt đầu nó mới có sóng, thì chúng ta sẽ được có một cái khu vực đồi núi nó như này đó, trông khá là hay đúng không? Thì thường là chúng ta sẽ để gây cái sự chú ý, để gọi là gây cái chú ý trong một cái video, một khu vực trong địa lý nào đấy, thì chúng ta mới làm cách này, thì nó khá là hay. Thì mình qua đây mình hướng dẫn các bạn.